Nội dung tuần này tiếp tục là một nhà hàng buffet hải sản mà mình được gợi ý khá nhiều trong thời gian gần đây. Đó chính là Củ Vân Long, một trong 3 thương hiệu buffet hải sản nổi tiếng đến từ Hà Nội. Bên cạnh Poseidon thì Củ Vân Long chính thức có mặt tại Sài Gòn vào những ngày đầu của năm 2024. Cho tới nay thì độ hot của thương hiệu này phải nói là xuyên suốt, ngay từ lúc khai trương cho tới giờ. Mình phải đi vào giữa tuần mới có bàn các bạn. Và để tìm hiểu xem lý do vì sao với một mức giá không hề rẻ, Củ Vân Long vẫn có thể thu hút được một lượng lớn khách hàng ngay cả trong những thời điểm thắt lưng buộc bụng như thế này. Mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang di chuyển trên con đường Hồ Tùng Mậu để đến với tòa nhà Bitexco, quận Nhất. Nếu các bạn đi Grab hoặc taxi thì mình có thể đi thẳng vào cổng chính ở đường Hải Triều. Còn đi xe cá nhân như mình thì chúng ta sẽ rẽ trái vào đường Ngô Đức Kế, hoặc rẽ phải nếu bạn đi từ hướng Hàm Nghi, sẽ gặp một cái cổng lớn dẫn xuống hầm để xe. Xe hơi thì mình sẽ để ở B1 và B2, còn xe máy thì mình sẽ phải chạy xuống B3 để gửi ha. Sau đó thì mình mới đi thang máy lên tầng G, và từ tầng G mới tiếp tục đi lên các tầng khác. Trong đó có tầng 4 là vị trí của nhà hàng Củ Vân Long, nhà hàng mà tụi mình đã có đặt bàn trước cách đó vài ngày. Ấn tượng đầu tiên của mình về mặt không gian tiền sảnh là rất đẹp các bạn. Họ bố trí quầy lễ tân y như là mình đang bước vào một khách sạn cao cấp, có dàn sofa ngồi chờ và có bảng giá công khai được để ở trước cửa. Theo như mình đoán thì có lẽ Củ Vân Long đã bao trọn hết cả tầng 4 của tòa nhà và chia nó ra thành từng gian khác nhau. Trong đó khu vực ăn uống sẽ chiếm khoảng 2/3 diện tích, tương đương với việc nhà hàng này có thể phục vụ cùng lúc lên tới hơn 600 khách, một con số rất đáng để mơ ước đối với các thể loại nhà hàng, đặc biệt là nhà hàng buffet. Tuy nhiên khoảng cách giữa các bàn ăn theo như cá nhân mình đánh giá là vẫn còn khá sát nhau, và số lượng chỗ ngồi được sắp xếp phần lớn là dành cho nhóm từ 3 tới 4 người trở lên. Dường như là không có bàn nào được bố trí riêng cho các cặp đôi, mà nó sẽ thiên về hướng nhóm bạn, công ty và gia đình là nhiều hơn. Bàn ăn về cơ bản là được set up đầy đủ, có khăn giấy, kẹp càng cua và bao tay ni lông, được nhà hàng gói gọn trong những túi giấy màu xanh, khá là lịch sự. Khu vực quầy buffet cũng rất lịch sự, được trình bày chỉnh chu với những tiểu cảnh, chất liệu và hệ thống chiếu sáng hiện đại. Mình đã từng khen bên My House họ bố trí các quầy buffet theo sơ đồ hình vuông rất hay, thì hôm nay mình đã gặp lại nó tại Củ Vân Long với số lượng hơn 200 món ăn. Ở đây người ta sẽ chia nó ra làm 8 quầy chính, bao gồm quầy đồ Nhật, quầy tiệm sắm, quầy hải sản, quầy đồ chiên, quầy BBQ, quầy salad, quầy món Việt và cuối cùng là quầy tráng miệng. Hiện tại là mình đang đứng trước quầy đồ Nhật ha, có sushi, sashimi và tempura, tương tự như những nhà hàng đồng cấp, nhưng ở đây mình thấy họ làm bài bản hơn rất nhiều, với 4 loại sashimi phổ biến là hào sống, cá hồi, cá ngừ, cá trích ép trứng, và bất ngờ hơn cả là tối nay mình còn được phục vụ thêm sashimi cá kiếm, một loại sashimi mà mình cũng ít thấy tại các nhà hàng buffet ở Sài Gòn. Bên cạnh đó là một lượng vừa phải các loại nigiri, maki và gunkan cũng được đầu bếp ở đây thực hiện trực tiếp và refill liên tục cho khách hàng của mình. Quầy tempura thì khá nhỏ gọn, chúng ta sẽ có tôm chiên, da cá hồi chiên, thanh cua và hàu nướng phô mai là hết. Tiếp tục đi sâu vào bên trong thì mình sẽ đến với quầy hải sản. Tại Củ Vân Long thì họ sẽ chia tiếp hải sản ra làm 3 quầy nhỏ khác nhau, dựa theo 4 phương pháp chế biến là nướng, luộc, hấp và xào. Thứ tự cũng được sắp xếp rất là khoa học. Đầu tiên là quầy nướng, mình thấy có nướng mỡ hành và nướng phô mai. Hào, ngao, sò thì sẽ được nướng mỡ hành, nhum thì họ nướng thêm với trứng, còn sò điệp thì họ đem nướng phô mai. Tại Củ Vân Long thì mình không thấy có chen lấn các bạn, đặc biệt là ở quầy tôm, cua và ghẹ hấp. Các khách hàng hôm nay mà mình gặp đều rất điềm đạm, chậm rãi và hoàn toàn không có sự tranh giành. Một phần là đến từ việc nhà hàng đã bố trí rất khéo hai quầy cua ghẹ giống nhau ở cả hai đầu của quầy lai. Điều này có nghĩa là thực khách dù là đi từ hướng nào tới, họ cũng đều dễ dàng tiếp cận được các loại hải sản có giá trị cao mà không cần phải tập trung vào một chỗ. Các loại nước chấm cũng vậy, được bố trí ở cả hai đầu, nên không gian ở giữa là các món hải sản hấp và xào trở nên vô cùng thoáng đãng. Một điểm đặc trưng nữa ở Củ Vân Long mà mình thấy rất ít nhà hàng nào có, đó chính là quầy tiệm sắm. Bữa tối hôm nay thì họ phục vụ bánh bao kim sa, chân gà hấp tàu xì, hoành thánh sốt cay, há cảo, xíu mại và một vài món chiên. Quầy này thì khi nào mình gọi thì họ mới đem ra cho mình các bạn nha. Và đối với các món chính hay là thức ăn nhanh cho trẻ em thì mình có thể tìm thấy được ở quầy trong cùng.
như là xúc xích, khoai tây, cánh gà chiên, cơm chiên, súp và cháo. Tại quầy này theo như mình cảm nhận thì nó được thiết kế như là một căn bếp Á Âu kết hợp với hầu hết những món ăn đặc trưng từ cả hai nền ẩm thực như bếp steak, đùi cừu nướng, bánh mì nướng, khoai tây đút lò, lườn ngỗng xông khói và những dĩa gà quay, xá xíu vô cùng hấp dẫn. Đối diện quầy BBQ sẽ là quầy salad với khoảng 20 loại và một góc nhỏ xa xa đằng kia chính là quầy món ăn Việt Nam. Mình có phở gà, bún riêu, phở cuốn, xôi Hoàng Phố và một số món ăn truyền thống bổ sung như gỏi cuốn, chả giò, bánh khọt và bánh xèo. Tất cả đều được trưng bày khá ít, được giữ nóng và làm mới gần như là liên tục. Trở lại với điểm khởi đầu, mình sẽ gặp lại quầy tráng miệng là nơi bày biện với hơn 40 loại chè, trái cây, bánh ngọt, pudding và các loại kem, là kết thúc một hành trình mà mình có thể gọi là tham quan khu vực buffet vô cùng rộng lớn tại Củ Vân Long. Bữa ăn hôm nay của mình chắc chắn là sẽ bắt đầu với sashimi các bạn. Thứ nhất là nhìn nó rất ngon và thứ hai là thường trong một bữa ăn, nếu được thì chúng ta nên ăn các món sống trước để cơ thể mình tiêu hóa được khoa học hơn. Và trên tay mình đang gấp là một miếng lườn cá hồi phải nói là rất tươi. Ở đây nhà hàng có cả phần lườn và phần nạc luôn các bạn. Tương tự như bên My House mà mình đã từng review. Tuy nhiên bên này thì mình thấy họ cắt đẹp hơn, độ dày chuẩn hơn và các gia vị ăn kèm như nước tương hay wasabi cũng không bị quá mặn hay quá nồng. Đặc biệt là wasabi có độ thơm nồng khá dịu, giống như là họ có trộn một ít wasabi thật vào bên trong. Nên khi ăn cùng với những phần cá béo như lườn cá hồi, cái độ béo của nó trở nên rất ngọt ngào, thơm mát, mặn mặn và động lại là vị cay the nhẹ nhẹ khá dễ chịu. Mình đánh giá rất cao ba loại sashimi ở đây. Dù là ăn không hay ăn với wasabi cũng không hề bị tanh. Tất cả đều có một sắc màu tươi trong, phản sáng tốt, độ đàn hồi cao và điều tuyệt vời nhất là họ vẫn giữ được cái chất ngọt dai từ phần cá ngừ và độ giòn ngọt đặc trưng từ phần cá kiếm. Cá trích ép trứng cũng vậy, được ép chặt và đều, phần thịt cá có độ mềm ngọt khá cao, da cá thì không tanh, còn trứng cá thì dẻo giòn. Nói chung là nó tạo cho mình cái cảm giác ăn y như là mình đang ăn trong một nhà hàng Nhật vậy các bạn. Maki thì ăn cũng được, mặc dù là cơm hơi nhiều nhưng tổng thể gạo dẻo và nhà hàng làm phần sốt rất ngon. Cá ngừ khè cũng thơm nên ăn một miếng, đâu đó trong đầu mình vẫn có ý định đi lấy thêm miếng thứ hai. Các món ăn tiếp theo mà mình thử sẽ là các loại hải sản luộc hấp và các món ăn chế biến sẵn. Trong đó mình có lấy thêm một con tôm chiên tempura ở quầy đồ Nhật. Tuy nhiên con tôm này với mình nó kiểu như là tôm chiên xù bình thường thôi các bạn. Tôm thì ít, bột thì nhiều, ở ngoài thì giòn, ở trong thì ỉu, nên nói chung là mình không đánh giá cao. Nhum nướng mỡ hành thì có con lớn con nhỏ. Thịt nhum khi ăn thì mình thấy nó hơi khô và thiếu đi độ béo. Điểm cộng là dù kích cỡ không được lớn cho lắm nhưng thịt nhum nhiều, sốt chấm cũng ngon. Gia vị nêm nếm hình như là họ cũng có tinh chỉnh lại một chút, cụ thể là ngọt hơn để thích nghi với khẩu vị của miền Nam. Về các loại ngao, sò nướng hay là hàu nướng phô mai thì mình đánh giá chung là bình thường ha. Ăn cũng được, phô mai nhiều nhưng được cái là vẫn đỡ hơn những nơi khác. Ít ra là mình còn có thể ăn trọn nguyên con hàu hay sò điệp nướng phô mai mà không cảm thấy bị ngậy hay ngán. Sò điệp ở đây ngon các bạn, thịt chắc và vẫn giữ được thớ. Hàu hấp cũng rất ngon luôn, béo và có chất nước ngọt hơn nhiều so với nướng phô mai. Còn con này là mực ống hấp gừng. Mình sẽ ăn chung với một loại sốt mà nhà hàng gọi là sốt chấm ốc, rất là đặc biệt luôn. Vị chua của nó rất thanh, cay cay và ngọt nhẹ. Đâu đó mình còn nghe được một chút hương thơm lá chanh và vỏ tắc khi nhai cùng với những miếng khoanh mực dai ngon và tươi rói. Ở đây nếu may mắn thì các bạn có thể lấy được những con mực có trứng nha. Không phải con nào cũng có đâu, nhưng nếu mà ăn được thì nó sẽ dẻo béo và ngọt sâu hơn những con không trứng khá nhiều. Ốc len xào dừa thì mình thấy cũng có một chất lượng khá tốt, với chất nước cốt dừa ngọt béo theo kiểu miền Nam. Ốc len cũng rất béo, nhiều thịt và rất dễ hút. Còn cua và ghẹ thì sẽ được nhà hàng trữ sống chung với các loại ngao, sò. Nên nếu mà nói về độ tươi thì Củ Vân Long có chất lượng không thua kém gì các nhà hàng buffet ở cùng phân khúc hay thậm chí là cao hơn. Điểm trừ là size không đều, độ chênh lệch size lớn nên những con mà mình đang cầm trên tay là những con mà đã được vợ mình lựa chọn rồi. Tuy nhiên dù là con lớn hay con nhỏ, tỷ lệ thịt đều được lấp đầy vào khoảng 80-90%, gạch nhiều, thịt chắc, ngọt sâu và hoàn toàn không có con nào bị bở hay bị ốp quá mức.
Các món hải sản còn lại như tôm càng, sò huyết, ốc hương và nghêu thì mình cũng đánh giá chung là khá tốt về mặt nguyên liệu lẫn nêm nếm. Và phải khen lại một lần nữa là các loại sốt chấm hải sản từ nãy tới giờ nhà hàng làm rất là hợp với khẩu vị của mình. Độ sánh cũng vừa phải chứ không quá lỏng hay bị đặc kẹo. Các bạn nếu mà đang xem video của mình để tham khảo cho các quyết định đi ăn thì có thể kết thúc video tại đây được rồi. Không cần phải xem thêm đâu, vì các món ăn cuối buổi mình ăn thử cũng đều có một trải nghiệm khá hài lòng, theo thang điểm từ 7 tới 10. Trừ tiệm sắm ra thì không có món nào dở hết. Mình nói như vậy là bởi vì tiệm sắm ở đây làm rất là chán. Xíu mại chỉ có thịt bằm, còn trứng cá thì hấp như là trứng ốc bu. Ăn không tệ nhưng nếu có trở lại thì mình sẽ bỏ qua. Còn beef steak thì ngon nha, rất mềm, thơm bơ, ăn không cần dao các bạn vì nhà hàng đã chủ động cắt nhỏ cho mình rồi, nên khi cắn hay nhai, các thớ thịt cũng đều rất dễ đứt và tiết ra một chất ngọt tự nhiên. Bên cạnh hai loại sốt là sốt kem nấm và sốt tiêu đen, mình thấy cũng khá đậm đà. Tiêu ở đây họ làm thơm chứ không bị cây sọc, rất hay. Và cuối cùng là các món ăn tráng miệng. Mình thì chỉ ăn kem thôi, còn vợ mình sẽ thử nhiều loại hơn và cho nhận xét là panna cotta với bánh flan ở đây ngon. Không quá ngọt và cũng không quá béo. Hương caramel cũng rất thơm đối với bánh flan. Riêng kem thì cá nhân mình thấy cũng bình thường, ăn nó kiểu hơi nhiều hương liệu một chút. Và kết lại, Củ Vân Long là một nhà hàng có mức giá có thể nói là cao nhất trong phân khúc tầm trung, nhưng chất lượng món ăn, dịch vụ mà họ mang lại, cá nhân mình đánh giá là rất thuyết phục. Dù là một thương hiệu có xuất phát điểm từ miền Bắc, nhưng khi vào Nam, họ đã thích nghi rất tốt, có sáng tạo và thể hiện được sự cầu thị trong việc thiết kế menu buffet. Đây chắc chắn là một trong những thương hiệu mà mình sẽ ghé lại nhiều lần trong tương lai và mong là họ sẽ có thêm nhiều chi nhánh nữa ở Sài Gòn. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.